nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Siêu trí tuệ Việt Nam, vòng giao hữu quốc tế đã trải qua với 4 trận đối đầu với nhiều cung bậc cảm xúc. Sao? Có tự hào, có tiếc nuối, có nỗ lực và có vinh quang. Với lòng khát khao chứng minh trí tuệ Việt, hai tuyển thủ cuối cùng của biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam sẽ cùng nghênh chiến với hai đối thủ nặng ký đến từ Nhật Bản. Điều phi thường nào sẽ được vẽ nên trong tập cuối của siêu trí tuệ Việt Nam mùa đầu tiên? Hãy cùng MC Trấn Thành đi tìm câu trả lời nhé! Quý vị và các bạn đã trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Xin được cảm ơn đơn vị tài trợ chính của chương trình, nhãn hàng nước tăng lực Combat Cherry. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Cũng xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ, Trung tâm Anh ngữ Apas Leaders, tiếng Anh dành cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Đối thủ sắp tới mà người bạn Việt Nam phải đối diện là một nhân vật tầm cỡ, mà phải nói đúng hơn là một nhân vật hiện nay đang nắm giữ khá nhiều những kỷ lục cho bản thân của mình. Nhưng trước tiên, chúng tôi vẫn hy vọng quý vị sẽ đặt niềm tin ở tuyển thủ Việt Nam và hãy chào đón anh chàng chưa qua 45 kg Huy Hoàng của chúng ta. Huy Hoàng, chàng trai được mệnh danh là cỗ máy mã hóa số nguyên tố ở vòng lộ diện, khiến ban giám khảo phải thán phục khi khiêu chiến thành công. Bước vào vòng tuyên chiến, chàng sinh viên Đại học Bách Khoa đã có cú lội ngược dòng giành lấy chiến thắng trước đối thủ Việt Hoàng trong thử thách có độ khó không tưởng, Logic tung hoành. Anh vẫn hy vọng là sau chương trình này em có thể tăng được vài ký. Vâng, và thưa quý vị, đối thủ của Huy Hoàng ngày hôm nay là một anh chàng đến từ Nhật Bản. Hiện nay anh ta đang là sinh viên năm tư của trường đại học Tokyo, một trong những trường đại học danh giá nhất tại Nhật Bản. Và anh ta luôn luôn nằm trong top dẫn đầu trong thành tích học tập. Và hiện nay anh ta đang theo học ngành luật. Và thưa quý vị, thành tích của anh ta là một người siêu giỏi về toán học. Và anh ta đã từng tham gia chương trình siêu trí tuệ tại Trung Quốc và đã giành chiến thắng vẻ vang gần như tuyệt đối và được rất nhiều sự tung hô ngay thời điểm bây giờ tại cuộc thi đó. Bởi vì ngoài siêu trí tuệ ra, anh ta còn có siêu diện mạo rất đẹp trai, hot boy. Thưa quý vị, chào đón đến từ Nhật Bản, Mori Kaito. Mori Kaito là sinh viên ngành luật tại Đại học Tokyo, Nhật Bản. Anh từng tham gia nhiều cuộc thi về trí tuệ khi còn học phổ thông. Năm 2016, anh lọt vào top 8 chung kết cuộc thi IQ. Sau đó, anh tham gia trận đấu giao hữu với tuyển thủ siêu trí tuệ tại Trung Quốc và giành được chiến thắng ở thử thách có độ khó cùng hạng mục với Huy Hoàng, Logic tung hoành. Đối đầu với Huy Hoàng lần này, liệu Mori Kaito có phá vỡ kỷ lục của chính mình hay không? Hãy cùng chờ xem! You look very handsome, huh? Oh yeah, hot boy. ありがとうござい Yeah, ます。 okay. How do you feel when you first come to Vietnam? そうですね、やっぱり道を走るバイクとか車の数が日本に比べて圧倒的に多いなっていうのがすごく Thế bên Nhật Bản cái gì chạy trên đường phố vậy bạn? そうですね、日本でももちろん車やバイクは走っているんですけど、日本では結構電車が主な移動手段になってますね。とりわけ東京みたいな大きい都市ではすごく満員の電車の中に人々が詰め込まれているので、路上を走る車の数は少ないんですけど、どっちの方が幸せかというとあんまりわからないかなという感じですね。 Là dù cho chen chúc ở tàu điện ngầm hay là chen chúc nhau ở ngoài đường phố với xe gắn máy thì đều nóng cả.
Và cái thứ hai là chắc là tàu điện ngầm nó đỡ hơn, là tại vì ngoài ngửi mùi của nhau nó vẫn thú vị hơn là ngửi mùi khói. Các bạn hiểu tôi nha. Arigato. Huy Hoàng ơi, tại sao kỳ vậy? Cái nụ cười vừa rồi là nụ cười mà cảm thấy là không còn gì để nói hay sao? Nụ cười đó mang ý nghĩa gì? Chắc là tại gặp anh em không biết nói gì rồi. Tại sao gặp anh không biết nói gì? Thế em có gì muốn nói với đối thủ của em không? Không ạ. Anh đang rất là lo cho những cuộc tình sắp tới của em. Thế bình thường á, khi mà mình tham gia một cuộc thi thì cái điều gì làm cho em lo lắng nhất? Đó là cái đề thi hay là đối thủ? Phần lớn thì vẫn là đối thủ ạ. Em đã nghe qua về đối thủ này chưa? Em cũng có xem siêu trí tuệ ở bàn Trung Quốc cho nên là em cũng có biết tới anh ấy rồi ạ. Anh ấy chiến thắng lần trước ở tại Trung Quốc là hầu như tuyệt đối. Mà mình biết là đối thủ của Trung Quốc thì cũng rất là mạnh đúng không ạ? Dạ vâng. Em nghĩ là mình có bao nhiêu % chiến thắng với đối thủ này? Em thì em cũng không biết nhưng mà em nghĩ là em vẫn sẽ cố gắng hết sức thôi ạ. Ok. Đến đây thì tất cả mọi người cũng như là em cũng đều mang tinh thần giao lưu học hỏi là chính, để em có thể trao đổi kinh nghiệm nhiều hơn để có thể hoàn thiện bản thân hơn trong tương lai ạ. Hoàng Phân老师，你记不记得他？当然记得，我记得。其实深海渡的话，他在中国最强大脑的舞台上，他是和我的队员比过，而我那一位队员他是中国的脑王，他在国际赛当中唯一输的一场比赛就是输给了深海渡，所以的话，深海渡的实力应该是说非常的强劲。所以我觉得任何人遇到深海渡这样的对手，只能说 good luck。OK， 然后我还要补充一点。就这一个项目的话，它的速度当然很重要，但是准确度同样也重要。那么之前在深海渡在中国比赛的时候，就是因为抢速度，因为担心对手会不会快于自己，所以很容易算错。那么在这一次比赛当中，希望两位选手能够做到算得又快又准，好吧？谢谢Hoàng Phân老sư. Bạn hiện nay đã có gia đình chưa? もちろん独身です。 Nãy giờ bạn có để ý đến cô gái Việt Nam nào bên dưới chưa? Bạn có thấy con gái Việt Nam đẹp không? いやそうですね、皆さん美人な方々が多いので、やっぱり美人が多い国と言われるだけあるなと思いましたね。Cảm ơn câu nói của bạn, mặc dù tôi không biết đó là thật hay không. Hy vọng bạn hôm nay thành công nha. Good luck, thank you. Good luck to you. Cảm ơn em trai, cố gắng lên nha. Dạ vâng. Xong cái này là lấy vợ luôn, ok. Thưa quý vị, nói lên nãy giờ là để trấn an mọi người thôi, cho thoải mái tâm lý, là bởi vì tôi biết là anh bạn của tôi là hiện nay còn rất là nhỏ và anh ta phải đối đầu với là một cái đối thủ rất là thành công trong sự nghiệp của anh ta. Và ngày hôm nay anh sẽ chúc cho Huy Hoàng thật là bình tĩnh nha. Thưa quý vị, đề thi toán như thế nào? Chúng ta cùng nhau xem thể lệ thi nhé. Mời hai đối thủ về vị trí. Thử thách logic tung hoành. Trên màn hình có những ô màu chuyển động giao nhau, có 8 màu nằm ngang. Mỗi màu là một dãy số có 9 con số và 9 màu nằm dọc. Mỗi màu là một dãy số có 7 con số. Mỗi số trong ô cùng màu nằm ngang hoặc nằm dọc đều có quy luật riêng biệt. Hai tuyển thủ vừa quan sát các số trong ô màu, vừa suy luận logic để tìm ra ẩn số còn thiếu ở ô màu để trống. Mỗi vòng có 2 đề, trả lời chính xác cả hai mới giành được điểm. Chỉ cần trả lời sai một đề thì điểm thuộc về đối phương. Có tổng cộng 5 vòng thi, mỗi vòng độ khó và điểm số sẽ tăng lên. Đặc biệt, vòng thi thứ 5 sẽ có 2 ẩn số nằm ngang. Kết thúc trận đấu, tuyển thủ nào có tổng điểm cuối cùng cao nhất sẽ giành chiến thắng. Hiện nay quý vị thấy là cái đề nó khó hơn cái đề lần trước, số lượng thông tin nhiều hơn, độ khó tăng lên, nhiều màu gây nhiễu hơn. Và quan trọng là lần trước ví dụ như một cái dãy số nó có quy luật, người ta chỉ đục một cái lỗ thôi thì chúng ta còn dựa vào những số còn lại mà tính. Bây giờ đục đến 2 cái lỗ thì quý vị phải tìm cái quy luật của nó, mất đi 2 dữ liệu. Như vậy là cái độ khó nó lại càng tăng lên cao, rất phức tạp. Và hy vọng rằng là hai đối thủ của chúng ta sẽ hoàn thành phần thi này đúng như những gì mà giám khảo Vương Phong đã chia sẻ, là vừa chính xác mà phải vừa nhanh.
Và thưa quý vị, bây giờ chúng ta có 5 vòng và xin mời các vị giám khảo sẽ cùng nhau chọn ra 2 cái màu mà quý vị muốn họ tìm ra quy luật của cái dãy số cùng với cái màu mà quý vị chọn. Xin mời. Thử thách này đã được 2 tuyển thủ chinh phục thành công trước đó. Và trong trận đấu lần này, chắc chắn các giám khảo sẽ cân nhắc rất nhiều để đưa ra được đề thi phù hợp. Thưa quý vị, có 5 đề nên tôi cũng sẽ chọn một đề quý vị nhé. Bởi vì tôi thấy là các giám khảo khác đều chọn ngang dọc thì tôi mới làm khác đi một chút. Không biết là Tóc Tiên nghĩ gì về cái đề thi vừa rồi? Mặc dù là đã được phổ biến về cái luật thi này trong vòng thi trước của Việt Hoàng và Huy Hoàng, nhưng mà em nghĩ rằng là với cái cấp độ mà thi đấu quốc tế như vậy thì cái đề thi của mình nó khó lên gấp bội. Mặc dù là mình biết rằng là bạn đối thủ người Nhật thì có một cái lợi thế lớn về mặt dày dặn kinh nghiệm và bạn ấy giống như là một chuyên gia về cái toán logic rồi, nhưng mà ở đây thì chị cũng muốn động viên Huy Hoàng bằng một cái câu mà chị được vinh dự hát cái bài hát Tôi Phi Thường, bài hát chủ đề của Siêu Trí Tuệ, đó là tôi đây thật kiên cường và mong rằng Huy Hoàng thật kiên cường trong phần thi lần này. Dạ vâng. Tại vì những người kiên cường mới làm ra những điều phi thường. Rõ ràng là như thế. Anh Sam, thưa anh nghĩ như thế nào khi mà chúng ta hơi liều lĩnh và làm khó cho anh bạn này khi mời một cái đối thủ nặng ký như vậy hay không? Mà trong khi anh ta đã đạt rất nhiều thành tích trên thế giới, thậm chí còn chiến thắng cả Trung Quốc. Tôi thì tôi lại nghĩ là khi mà mời những cái đối thủ nặng ký như thế này ấy, 4 người đến từ Nhật Bản và 2 người đến từ Đức, họ đều là những người mà nổi tiếng trên thế giới rồi, thì đấy là cái sự trân trọng của ban tổ chức dành cho siêu trí tuệ Việt Nam. Mùa đầu tiên chúng ta chơi, chúng ta là lính mới trên cái sân chơi này, chúng ta như là bước chân vào một cái sân chơi mà chưa bao giờ chơi cả, mà lại va ngay những cái ông lớn như thế này. Tôi tin là các bạn trẻ của chúng ta sẽ cảm thấy vinh dự hơn rất nhiều. Và sau tất cả những thử thách kinh khủng này thì tôi tin là sẽ không còn gì kinh khủng đối với các cháu nữa nếu các cháu tiếp tục ở cái sân chơi siêu trí tuệ. Và đó là cái điều rất tốt. Xin cảm ơn sự chia sẻ của anh. Rõ ràng là như thế thưa quý vị. Chúng ta không sợ thi đấu với đối thủ mạnh, chúng ta chỉ sợ không có đối thủ mạnh mà đi thi đấu thôi. Mình thua mình cũng chẳng có gì phải buồn cả, tại vì mình hãnh diện khi mình được thi đấu với một cái người giỏi thật sự. Và nếu như mình vượt qua họ thì rõ ràng là cái niềm hạnh phúc nó càng dâng lên gấp bội. Thưa anh Nam, anh có nghĩ rằng là trong cái phần thi này tuyển thủ Việt Nam chúng ta có một cái lợi thế nào đó mà bạn Huy Hoàng không ạ? Lợi thế thì tôi tạm thời là xin phép là chưa nói. Bạn Kaito đến từ Đại học Tokyo, đấy là một cái đại học danh giá của Nhật Bản. Chúng ta cũng có 2 trường đại học ở trong top 1000 các trường đại học tốt nhất trên thế giới, và có một sinh viên của trường Đại học Bách khoa Hà Nội là ở trong nhóm 1000. Ngày hôm nay là sinh viên đại diện cho những cái trường đại học hàng đầu của 2 quốc gia là sẽ cùng thi đấu với nhau ở một cái hạng mục siêu trí tuệ này.王峰老师 ，What do you think between the competition? 我想先对深海渡说，就是上一次你的比赛的话，就是出现了一些错误。那么我觉得这一次希望你能够不留遗憾，每一次的抢答都能够完全正确。然后我也希望你能够做到这一点。那么另外一位我想对越南选手说的是，既然你的对手已经这么厉害了，担心害怕都没有用，唯有放手一搏才可能有机会。OK， 谢谢。Vâng, thưa quý vị, những lời chia sẻ rất là hữu ích đến từ giám khảo Vương Phong, và tôi tin chắc rằng là nhiêu đó đã là đủ cho hai đối thủ và họ sẽ bắt đầu bước vào trận thi đấu quyết định này. Xin mời. Và bây giờ mời hai tuyển thủ bước vào vị trí thi đấu của mình. Xin mời. Đối đầu với cao thủ IQ đến từ Nhật Bản, liệu Huy Hoàng có bứt phá để mang về chiến thắng cuối cùng cho siêu trí tuệ Việt Nam? Hãy cùng chờ xem. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sống 20.
bùng nổ bảng xếp hạng. Đẳng cấp thần tượng tạo sóng, bứt phá mọi giới hạn, không thể bỏ lỡ. Sóng 20 giờ đêm giao thừa trên kênh V-Channel, HTV2, V Giải trí, V Drama và ứng dụng V-On. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem đề thi đầu tiên do giám khảo Tóc Tiên chọn. Xin mời. Và 3, 2, 1, go! Tôi cũng đã có một chút đặt niềm tin rằng là Huy Hoàng sẽ là 55% cơ hội chiến thắng, còn Mori Kaito chỉ 45%. Tôi nghĩ là anh Nam anh động viên là chính. Huy Hoàng chắc không thắng được. Bởi vì cái đối thủ của bạn ấy là một cái người rất là giỏi. Khi mà các bạn làm thì Tiên cũng chỉ biết gục mặt xuống thôi, không dám nhìn lên luôn bởi vì quá hồi hộp. Thưa quý vị, bạn Huy Hoàng đã bấm chuông và bạn có vẻ không chắc chắn với kết quả của mình. Nên nhớ rằng là không phải chỉ bấm chuông nhanh mà quan trọng nhất là phải đúng. Khi không đúng, dù là 1 hay là 2 đáp án thì điểm số cũng thuộc về người còn lại. Và Huy Hoàng chúng ta đang nhấn chuông ngay 1 phút 37 giây. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ cùng theo dõi đáp án của chương trình. Xin mời. Và cái ô khuyết của dãy số đầu tiên nào. $3.413. Xin cho tôi kết quả của Huy Hoàng. Ba, 4, 1, 3. Tuyệt vời thưa quý vị. Tuyệt vời. Đáp án của dãy số tiếp theo là 1292 và kết quả của Huy Hoàng là một, 2, 3. 1232 thưa quý vị, sai một số. Rất tiếc thưa quý vị. Nếu lúc đấy bình tĩnh hơn thì có lẽ em đã kiểm tra lại kết quả và em đã giành được điểm ở lượt thi này. Huy Hoàng có thể giải thích một tí về cái quy luật của dãy số này được không? Nếu mà mình lấy tất cả các số trong dãy này chia cho 76 thì sẽ được một dãy các số nguyên tố liên tiếp ạ. Tiên nghĩ rằng là bạn ấy trong lúc vội vã đã tính nhầm, nhân nhầm, chứ rõ ràng là bạn ấy biết rõ cái quy tắc luôn. Chúng ta cùng xem kết quả của Mori thử xem nào. Với số đầu tiên 3413. Chính xác.
Và số thứ hai 1 40 cũng không chính xác. 4 chữ số Mori đều không đúng. Điều đó có nghĩa là Mori chưa tìm ra được cái quy tắc của cái lượt số thứ hai. Rõ ràng là em đính gần đúng, chứ sai có một cái số ngay hàng chục. Hơi tiếc, hơi đáng tiếc. 1-0 cho đội Nhật Bản. Thưa quý vị, như giám khảo Vương Phong lúc này có chia sẻ là trong cái trận thi đấu như thế này, thường cái người mà nhanh hơn là cái xác suất sai nó sẽ cao hơn. Là bởi vì đây là những cái dãy số nó có những quy tắc rất là, tôi dùng từ là rất là dị dạng. Thành thử là chúng ta càng chậm và chắc bao nhiêu thì nó đỡ hơn là việc chúng ta nhanh nhưng mà sai. Và thưa quý vị, đây sẽ là kinh nghiệm đầu tiên cho Huy Hoàng của chúng ta. Và đây sẽ là đề thi thứ hai đến từ giám khảo Lại Văn Sâm. Anh Sâm yêu cầu các bạn tìm ra quy tắc của dãy số xanh ngang và vàng ngang. 3, 2, 1, go. Đối với em thì đề thi ở lượt thứ hai cũng không quá khó, chỉ là em có đôi chút tâm lý thôi. Tôi nghĩ rằng là về mặt tốc độ thì Mori Kaito sẽ chiếm ưu thế hơn rất là nhiều. Mori hay thường ghi rất là nhiều trước khi có một cái kết quả cuối cùng. Còn mọi người nếu mà để ý nha, Huy Hoàng tính bằng đầu. Hầu như là rất ít ghi ra lên bảng, bạn ấy hoàn toàn tính bằng đầu luôn. Mori đã có đáp án. Thưa quý vị, cũng rất là nhanh. Anh ta bấm chuông ngay giây thứ 47 thưa quý vị. Liệu trường hợp này có giống như giám khảo Vương Phong đã nói là nhanh thì xác suất sai sẽ cao hơn hay không? Chúng ta cùng theo dõi đáp án đầu tiên của chương trình. Với dãy số màu xanh ngang thì cái ô dấu chấm hỏi có con số là 1, 2, 6, 5. Mời trợ lý khoa học. Và đáp án của Mori là 1, 2, 6, 5. Yeah. Chúc mừng. Dãy số vàng ngang dấu chấm hỏi có số là 272. Và đáp án của bạn là 2, 7, 2. Yeah. Hoàn toàn chính xác. Chúc mừng. I felt safe or secured after I took the point at the second stage. Ở vòng này được cộng thêm 2 điểm, 3 điểm cho Mori thưa quý vị. Huy Hoàng có thể giải thích cho anh một tí về cái quy luật của dãy số này được không? Mọi người có thể thấy là số thứ nhất cộng với 18 thì ra số thứ hai, số thứ hai cộng với 20 ra số thứ ba, số thứ ba cộng với 22 ra số thứ tư, và cứ tăng dần lên, mỗi lần là cộng với một số lớn hơn số trước là 2 thôi. Cái mình nghe là nghe như vậy để tìm ra nó thì là cả một vấn đề. Huy Hoàng có tìm ra không? Xem so thử đáp án của Huy Hoàng. Chậm hơn thôi. Con chưa làm cái màu xanh ạ. Huy Hoàng chưa làm cái màu xanh. Chưa xong màu xanh. Thưa quý vị, vâng, rõ ràng là đối thủ của chúng ta rất là nhanh. 100 pháo tay để cho Mori thưa quý vị. Hoàng đang bị một chút xíu lay chuyển về mặt tâm lý. Nhưng mà đã là cuộc thi rồi, ai bản lĩnh hơn người đó sẽ chiến thắng.
Tỷ số khá căng thẳng khi tuyển thủ Việt Nam đang bị dẫn trước. Trước tình thế này, Huy Hoàng sẽ bứt phá hay chấp nhận lùi bước trước đối thủ Nhật Bản? Hãy cùng chờ xem! Và bây giờ sẽ là đề thi thứ 3. Và đề thi thứ 3 của giám khảo Trần Thành Nam, anh yêu cầu các bạn tìm ra quy luật của hai dãy số màu xanh nhạt ngang và màu vàng dọc. And 3, 2, 1, go. Ở lượt thứ 3 thì có lẽ là em cũng chơi với một chút tâm lý là không còn gì để mất. Mình ở cửa dưới, thế cho nên mình phải mạo hiểm. Cho nên hôm nay bọn cháu chơi tới đi, mạo hiểm đi, đừng có sợ. Nếu mà thua họ là chuyện hết sức bình thường, còn nếu thắng họ thì đấy là kỳ tích. Thưa quý vị, Huy Hoàng đã có kết quả ngay giây thứ 40 thưa quý vị. Thưa quý vị, tôi rất là hồi hộp. Và chúng ta hãy cùng xem đáp án của chương trình dành cho dãy số màu xanh nhạt ngang là $4.899. Và mời đáp án của Huy Hoàng. Bốn, 8, 99. Chúc mừng. Cứ như coi tên của con mình có thi đậu đại học hay không. Và đáp án của dãy số vàng dọc là 1593. Và đáp án của Huy Hoàng là một, 5, 9, 3. Tuyệt vời thưa quý vị, Huy Hoàng của Việt Nam. Đều 3 điểm. Ván cờ trở lại quân bình cho cả hai thí sinh thì thực sự lúc đó mình thở vào nhẹ nhõm. Thưa quý vị, hiện nay số điểm là 3 đều. Một tràng pháo tay nồng nhiệt cho cả hai đối thủ chúng ta thưa quý vị. I became too careful at the third round. This is why I lose. Wow. Thưa quý vị, ngay trận đấu thứ 3 mọi thứ kịch tính và đầy căng thẳng. Wow. Thật là tuyệt vời, một cảm xúc chưa bao giờ có tại sân đấu của siêu trí tuệ Việt Nam thưa quý vị. Và bây giờ sẽ là đề thi thứ 4 của tôi. Vâng, thưa quý vị. Và tôi cũng chọn ngẫu nhiên thôi, hai màu xanh đậm ngang và vàng ngang thưa quý vị. Và 3, 2, 1, go. Sau khi chiến thắng ở lượt thứ 3 thì em cũng đã có một chút thoải mái và tự tin hơn ở lượt thứ 4. 4-5 đề đều có một cái sự trùng hợp ở cái màu xanh, nhưng mà không phải là xanh không nhé, xanh nhạt và xanh đậm. Nói như vậy để mọi người hiểu rằng là cái tính ngẫu nhiên và cái tính công bằng ở đây nó hoàn toàn là tuyệt đối.
Chúng ta nhìn thấy là ở cái cuộc thi này không phải chỉ là tốc độ mà lại còn là sự chính xác nữa. Thì trong những cái lần sau dường như là tốc độ của Huy Hoàng bị chậm lại. Đấy cũng là một cái điều có thể tạo điều kiện cho đối thủ Morikato. Tiên vẫn có cái niềm tin, niềm hy vọng rằng là Hoàng sẽ lật ngược tình thế ở những ván sau. Thưa quý vị, Huy Hoàng lại bấm. Và rõ ràng ở lần thứ tư chúng ta vẫn thấy được Huy Hoàng đó vẫn để tay ở gần cái chuông nhưng không bấm. Điều đó có nghĩa rằng là Huy Hoàng đã có được kết quả đáp án từ rất là sớm rồi. Nước tá lực Combat, hương vị cherry mới. Luôn bên cạnh thành công của bạn. 1 phút 5 giây. Và tôi nhận thấy bên này Mori chưa có kết quả 1 và có kết quả 2. Huy Hoàng có 2 kết quả. Chúng ta cùng xem. Đáp án của chương trình dành cho dãy số xanh ngang là 4261. Và mời đáp án của Huy Hoàng. Bốn, 2, 6, 1. Chính xác thưa quý vị. Và đáp án dành cho dãy số vàng ngang là 290. Và đáp án của Huy Hoàng hai 9. Chính không. Huy Hoàng thưa quý vị. Thưa quý vị, được cộng thêm 4 điểm và điểm số hiện nay là 7-3 nghiêng về Việt Nam.青のやつってあれ法則なんですか？解説入ります。 Chúng tôi nhận thấy rằng là trong thời điểm này thì Mori có thắc mắc một tí về cái quy luật tố giải màu xanh. Và bạn có thắc mắc là tại sao là có nhiều ô như vậy thì chúng tôi xin mời đề thi trở lại cái ô màu xanh. Huy Hoàng, em có thể giải thích được không ạ? Nếu mà mình chọn số chính giữa thì mọi người sẽ thấy là các số ở phía trên sẽ bằng cái số đối xứng tương ứng ở phía dưới nhân với số chính giữa trừ đi 2 ạ. Cái gì? Em nói lại. Nếu mà mình chọn số ở giữa là 49 ạ, thì 3722 sẽ bằng số đối xứng của nó là 76 nhân với số ở giữa là 49 rồi trừ đi 2 ạ. Wow. Wow. Trời, cái quy luật gì mà dã man vậy? Là tôi đó thưa quý vị, là tôi chọn. Tôi đã vừa chọn một cái đề làm khó đối thủ Nhật Bản. Không biết là Mori có hài lòng với phần thi vừa rồi không ạ? Quang Phong老师你有什么话我想问一下，深海渡刚才提到颜色的问题，你有对哪一种颜色不是那么敏感吗？因为确实不同的人他识别色彩的能力会有所区别。如果你对哪一种颜色不敏感，我看一下我出的题目包不包含你这种颜色。多分僕に限ったことじゃないと思うんですけど、こういう
暗めの色とかだと結構スピードが上がると見えづらい気がしますね。まあその方が見やすくはありますね。Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái việc này là nó khó cho cả hai đối thủ. Chúng ta rõ ràng là nhìn thấy màu đen mà ở trên cái hình màu đậm bao giờ cũng khó hơn là chữ màu đen ở trên cái hình màu sáng. Và tôi nghĩ rằng là để cho công bằng ấy thì là các giám khảo đã lựa chọn đều một cách ngẫu nhiên rồi và chúng ta giữ nguyên như vậy. Thưa quý vị, rõ ràng là ý kiến của anh Thành Nam cũng rất là đúng, tại vì nó không những chỉ là gây khó cho bạn mà nó cũng gây khó cho cả anh bạn của chúng ta. Vì vậy cho nên là chúng tôi nghĩ là cái cách giúp đầu tiên là chắc là ban tổ chức sẽ tăng sáng cho cái màn hình này rõ hơn một tí để giúp cho bạn có thể nhìn rõ hơn, được không ạ? 浅一点的。我觉得那个一会儿的话，就是可以把我选的那2种颜色放屏幕上，让他们都看一下，然后他们确认一下这个颜色如果没有问题的话，我们就接下来继续比赛啊。 4-5 đề đều có một cái sự trùng hợp ở cái màu xanh. Khi mà bạn phải nhìn vào một cái màu khá nhiều lần mà nó lại có cái sự đậm nhạt, sắc thái khác nhau như vậy, có thể nó sẽ làm cho mắt bạn hoặc là cái tâm trí của bạn nó bị rối. Chỉ còn một vòng thi nữa để quyết định ai là người chiến thắng. Và vòng 5 này, độ khó đã được tăng lên khi xuất hiện 2 ẩn số trong phép tính, yêu cầu tuyển thủ phải tập trung cao độ. Liệu tuyển thủ có giải mã thành công 2 ẩn số này? Hãy cùng chờ xem! Chúng ta sẽ đến với đề thi cuối cùng của giám khảo Vương Phong. Và xem 2 màu anh ta chọn là 2 màu gì nhé. Thưa quý vị, anh ta chọn hồng ngang và xanh dọc. You guys still love this color? Yeah. No problem? Yeah, no problem. 就是为什么提这么一个需求？因为这一个项目本质上是比的选手的计算能力，所以我不希望一些跟这个能力没有关系的事情去影响了选手的正常的发挥。谢谢Hoàng Phong老sư. Quý vị và các bạn thân mến, hồng ngang và xanh đậm dọc. Hiện nay tỷ số đang là 7-3 nghiêng về Huy Hoàng đội tuyển Việt Nam. Và đây là trận đấu cuối cùng quyết định ai là người chiến thắng trong bộ môn toán logic. Mỗi một dãy số chỉ chạy ngang qua trong thời gian là 2 giây đồng hồ. The fifth stage was crucial for the result. If I took the point at the fifth stage, I would win, and there was a huge pressure on me. 3, 2, 1, go. Ván quyết định là điểm 5 lần. Chỉ cần Mori thắng cái ván quyết định đó thôi thì là chúng ta sẽ có tỷ số chênh nhau là 8-7. Vì vậy mà Huy Hoàng chưa thể nào gọi là ngủ quên cho chiến thắng được, vẫn phải tiếp tục cẩn trọng và cố gắng. Chỉ có một vài giây thôi, tuyển thủ cần phải nhìn những con số di động ở trên màn hình để mà đưa ra được đáp án chính xác. Cực kỳ nghẹt thở. Bạn ấy có khoảng 30-40% là thắng thôi. Vì thực ra mà nói, cái anh Nhật Bản ấy, chinh chiến đầy mình trận mạc trên cái sân chơi siêu trí tuệ thế giới rồi. Oh my god. Thưa quý vị, 2 bạn đều bấm ngay 2 phút 15 giây. Lúc đó là mình tức là với tư cách là một người Việt Nam thì mình chỉ mong là thật ra là cũng đều nhau thôi, nhưng mà đã thi đấu quốc tế rồi, mình phải tính tới cái sau luôn, nó mới mang được cái sự công bằng. Thưa quý vị,
Mori dừng lại ở 2 phút 15 giây 9 sao. Và Huy Hoàng chúng ta là 2 phút 15 giây 31 sao. Dĩ nhiên là chúng ta vẫn phải ưu tiên cho thời gian nhanh hơn. Đó là Mori. Thực ra thì ở lượt thứ 5 thì em cũng đã giải xong đề được một khoảng thời gian rồi, nhưng mà do là đề thi của lượt thứ 5 nó khá là khó và phức tạp, cho nên là em cần thời gian để kiểm tra lại nhiều hơn so với 4 lượt trước. Và khi thấy anh Kaito bấm trước thì em cũng có một chút hụt hẫng. Thưa quý vị, đây là đề thi cực kỳ khó. Chúng ta thấy là số nó chạy chi chít và nó có đến 2 cái ô trống. Có nghĩa là trong cái quy luật đó chúng ta có mất đến 2 dữ liệu, phải tìm ra được cái logic của cái dãy số đó. Không biết là anh Sam, anh thấy cái phần thi vừa rồi nó như thế nào ạ? Tôi quan sát cả hai bạn chơi thì tôi thấy rằng hai bạn cùng một lúc là ghi những con số. Thì tôi rất tiếc là nó chỉ chậm, đúng là chênh nhau đúng 2 phút 15 giây. Khi thấy Huy Hoàng lên thì thấy bạn này bấm rồi. Rất hai cái cùng đồng thời. Nó gay cấn kinh khủng và nó hại tim, nó hại não kinh khủng khi mà ngồi giám khảo đây. Lần sau tôi không làm giám khảo đây. Xin cảm ơn anh Lại Văn Song. Không cái giải nào giống như cái giải nào. Mình năm nay cái giải nhất là mình đi nhận lời ngồi ở đây để mà hại tim hại não. Cái đấy là cái tâm sự rất thật của tôi. 王峰老师，你看见他们2个时间都差不多的时候，你有什么意见吗？其实，在这种舞台上面，他们的差距在1秒之内，这样的情况还比較常見，所以我們應該是按照精確的時間來去計算它的輸贏。Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem kết quả của Huy Hoàng trước để cho nó hồi hộp nha. Nhưng đầu tiên, hãy xem đáp án của chương trình. Đáp án dành cho 2 ô trống của dãy số hồng ngang là 3465 và 165. Mời đáp án của Huy Hoàng. Ba, 4. Yes. 3, 4, 6, 5 chính xác. 1, 6, 5 chính xác thưa quý vị. Rõ ràng là 2 số khác mà còn em tính như thế nào trong cái dãy số này em cho anh biết thử xem nào. Trong dãy số này thì thực ra là nó có 2 dãy số lồng nhau ạ. Một dãy là các số 11, 55, 385, 3465 và 38115 thì số sau sẽ bằng số trước nhân với một số lẻ. Và các số lẻ này sẽ tăng dần ạ. Còn dãy còn lại là 138, 145, 154, 165 thì là cộng dần với 7, 9 và 11 ạ. Oh my god. Cái dãy số này nó không theo một logic mà nó theo đến 2 logic được tách ra từ 2 dãy số, mà trong đó cái logic mình phải tự tìm ra. Rồi tại sao em tính ra 2 cái con số đầu tiên? Cái gì làm cho em khựng lại để em quẹt nó, em ghi lại 2 cái số đúng? 2 số đầu tiên là em nhầm quy luật ạ. Em nhầm quy luật, nhưng anh hỏi là cái gì nó níu em lại để nó báo cho em biết là em đã sai rồi? Tức là sau khi em tính xong thì em có kiểm tra lại thì em phát hiện ra là em bị làm sai ạ. Kỹ lưỡng. Và chúng ta đến với đáp án của Mori. Wow, Mori cũng là một cái bài tính rất là rộng. 165 chính xác. Sai rồi. 4, 6, 5 không chính xác thưa quý vị. Because of this pressure, I made some subtle writing mistake and I was defeated. Không chính xác một dữ kiện. Oh my god.
cái sự gấp gáp, cái sự tâm lý cộng với cái thời gian đó, sức ép về thời gian đó làm Mori đưa ra một đáp án chưa chính xác. What can I say? Oh my God! Để thuyết phục, ta xem nốt chỉ số còn lại. Thưa quý vị, hãy xem tiếp về số còn lại. Dấu chấm hỏi là 1, 3, 2. Đáp án của Huy Hoàng là 1, 3. Hai. Và đáp án của Mori là 1, 3, 2. Hoàn toàn chính xác thưa quý vị. Thì Tiên nghĩ rằng là bản thân Mori cũng cảm thấy hoàn toàn tâm phục khẩu phục với cái kết quả này. Đau tim quá. Nhưng với một sai lầm chết người thì Mori đã nhường lại chiến thắng cho Huy Hoàng của Việt Nam. Thưa quý vị, tỷ số là 12/3. Thank you Mori. Thank you. Mori. Thank you. Và chúc mừng em Huy Hoàng. Em có tin vào cái điều kỳ diệu vừa xảy ra trước mắt em không? Bây giờ thì em cũng thấy bình thường rồi ạ. Bình thường thôi hả? Cảm ơn cảm xúc của em bất ngờ hơn cái kết quả vừa rồi đó. Tại sao lại thấy bình thường? Em cũng không biết đâu. Thưa quý vị, tôi thấy là những cái bạn mà giỏi về toán học như thế này là thường là các bạn là những người rất là bình tĩnh trong cuộc sống. Và chiến thắng đối với các bạn chỉ là thì tôi nhanh hơn 1-2 giây vậy thôi. Nhưng nó không phải là một cái điều gì đâu đáng kể. Và rõ ràng là cái cảm xúc vừa rồi của bạn nó minh chứng một điều rằng là bạn là người rất là bình tĩnh. Và đó là lý do giúp bạn chiến thắng trong phần thi vừa rồi. Thưa quý vị, Huy Hoàng của Việt Nam. Mori, what do you think? 最後すごく本当にくだらないミスで落としてしまって、最後の答えが3465だったんですけど、僕の答え465で3を1つ書き忘れたままボタンを押してしまったんですよ。なのでなんか悔やんでも悔やみきれないミスをしてしまって負けてしまったので、すごく悔しいなという気持ちがあるんですけど、ただ他方でこれだけのその焦りを自分に、プレッシャーを自分に与えてきたのは間違いなく彼がその素晴らしいプレイヤーであったからだと思うので、なんというか全体的に見ればすごい楽しい戦いができたんじゃないかなと思います。ありがとうございました。This kind of subtle mistake is not appropriate for this game, so yeah, it's truly regrettable. I have no word I can express right now to describe my feeling. Thank you, Mori. Thank you so very much. Yeah. You do a very great job tonight. Yeah, ありがとうございます。Thank you very much. Thank you for Thank you coming very to much. Vietnam. Yeah, Thank you. Yeah, thank you very much. Và rõ ràng mình nhìn vào cái bảng tính của bạn ấy là đúng là bạn ấy có số 3 ở trong cái bảng tính đầu, bạn ấy quên ghi cái số 3 xuống dưới. Nhưng mà nghĩ đi thì cũng nghĩ lại, biết đâu khi mà bạn ấy thêm số 3 đó là chưa chắc bạn ấy bấm sớm hơn Huy Hoàng. Thưa quý vị, rõ ràng
chúng ta cảm thấy rằng đây là một cái đối thủ khi mà dù cho họ không chiến thắng, họ cũng rất là sòng phẳng với cuộc chơi và họ luôn luôn nói đến cái cảm xúc thật của mình. Và xin cảm ơn bạn vì những cái lời chia sẻ cực kỳ chân thật với lại đối thủ của Việt Nam. 我想问一下，就是深海渡这一次的表现，跟我上一次在中国看到的好像还有差距。就这一段时间，是因为你没有好好准备吗？还是说什么原因导致你今天发挥的不是特别的好？やっぱり前回戦った時は自分が何度もミスをしてしまったので、今回はなんというか慎重にやろうと思っていたんですよ。自分のくだらないミスによって負けてしまっていた。やっぱり緊張感があったからっていう感じですかね。Vâng, tôi nghĩ rằng là ngày hôm nay sẽ là một cái buổi thi đấu đáng nhớ dành cho bạn, đúng không ạ? You will remember this competition? Yeah. I think it's a memory. Yeah. Bởi vì thực ra mà nói, cái anh Nhật Bản ấy là một nhân vật xuất chúng và bạn ấy bị thua cũng do những yếu tố kém may mắn hơn một chút thôi. 王峰老师有话从上面想说吗？对。然后所以我觉得其实日本选手可能还是自己给自己的压力有点大。那么另外，我想对越南选手说的，非常祝贺你在这种情况之下战胜了一位强劲的对手。所以真的就像我之前说过的一句话，一切皆有可能。你们今天其实越南队创造了很多的不可能。我也希望这一次胜利的经历能够为你接下来的生活和学习，以后遇到任何的困难和挫折都能够增加你的勇气和信心。谢谢王峰老师。It's my great pleasure to participate in this game, and my opponent was so strong and so intelligent that this experience will teach me a lot of important things in my future. Quý vị và các bạn thân mến, và ngày hôm nay như tôi đã nói, trận chiến này chiến thắng chỉ là tạm thời và rất may mắn lần này. Thưa quý vị, một lần nữa tôi là phải xướng tên giữa trận đấu dành cho bộ môn toán logic giữa Nhật Bản và Việt Nam. Xin chúc mừng huy hoàng của Việt Nam. Và hai chiếc cúp danh giá vẫn thuộc về hai bạn. Cảm ơn Mori đã đến với chương trình ngày hôm nay. Thank you so very much. Cúp của hai bạn. Xin mời. Quý vị và các bạn đang theo dõi siêu trí tuệ Việt Nam vòng giao hữu quốc tế bộ môn toán logic, và Việt Nam chúng ta đã chiến thắng. Xin chúc mừng. Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Thưa quý vị, chúng tôi tin chắc là quý vị khán giả hiện nay đang rất thỏa mãn. Chúng ta có thể nói là tự hào là vì tuyển thủ Việt Nam của chúng ta rất là bình tĩnh, thoải mái trước những cái cuộc thi với là những cái đối thủ của quốc tế. Mặc dù biết họ là những người rất là giỏi và họ là những người đã có thành tích cao trong cái bộ môn mà họ theo đuổi. Và thưa quý vị, chúng tôi mang đến cho quý vị và các bạn một màu sắc mới. Dùng cái từ dân gian là nó hại não hơn một tí nữa. Nó kết hợp giữa trí nhớ, trí tưởng tượng và cái sự hình dung. Và người đại diện cho Việt Nam tham chiến trong bộ môn này thì không ai khác, anh chàng nhỏ tuổi, dễ thương, hiền lành, Tuấn Phi. Tuấn Phi, cậu sinh viên 21 tuổi, sở hữu năng lực thần bí đã khiến các giám khảo cùng người dẫn chương trình kinh ngạc và không kìm được cảm xúc trong thử thách chân thực ảnh ở vòng lộ diện.
Tràn đầy sức trẻ và nhiệt huyết, Tuấn Phi không ngừng nỗ lực luyện tập và theo đuổi đam mê của mình. Thành công liệu có mỉm cười với Tuấn Phi một lần nữa trong trận đấu này? Hãy để cậu ấy đưa ra câu trả lời. Nay khỏe không? Dạ em khỏe. Lần trước thì hình như mình không khỏe lắm đúng không? Dạ. Bữa nay khỏe hơn. Dạ. Ổn hơn không? Có câu nào trả lời 2 chữ không? Không ạ. Em xin kính chào quý vị ban giám khảo và tất cả mọi người trong trường quay. Khi mình lọt vào cái biệt đội siêu trí tuệ Việt Nam ở lần trước thì em về em có luyện thêm cái gì không? Sau khi em giành chiến thắng ở vòng thi thứ nhất thì khi về em có tìm kiếm và luyện thêm nhiều là năng lực mới. Năng lực mới nữa hả? Dạ. Hồi xưa là nhìn giấy trắng rồi bữa nay nhìn tới cái gì? Dạ không, cũng cùng năng lực chân thực ảnh nhưng mà nó được nâng cấp lên. Em nghĩ gì về cái đối thủ của em ngày hôm nay? Anh ta là huấn luyện viên của bộ môn siêu trí nhớ tại Nhật Bản. Anh ta là người luôn luôn đại diện cho Nhật Bản tham gia tất cả những cuộc thi về siêu trí nhớ đối với thế giới. Anh ta luôn luôn là người đứng đầu của Nhật Bản trong bộ môn siêu trí nhớ. Chỉ là vậy thôi. Em có biết anh ấy cách đây 2 năm trước trong một phần thi siêu trí tuệ của Trung Quốc. Thì lúc đó em chỉ là một học sinh lớp 12 bình thường. Lúc đó em cũng rất là bất ngờ với khả năng của anh ấy làm được. Và bây giờ hôm nay em có thể được đứng thi cùng anh ấy là một sự rất là vinh hạnh đối với em. Và nhân vật mà tôi đang muốn nhắc đến, đối thủ của Tuấn Phi ngày hôm nay, xin chào đón đến từ Nhật Bản, Takeru Aoki. Takeru Aoki, cao thủ về ghi nhớ và nhận dạng đến từ Nhật Bản. Anh từng lọt vào top 8 siêu trí nhớ quốc tế và tham gia nhiều cuộc thi trí nhớ lớn. Năm 2016, anh từng góp mặt tại siêu trí tuệ Trung Quốc trong hạng mục phân biệt dấu vân môi. Có mặt tại vòng giao hữu lần này, Takeru Aoki đối đầu với Tuấn Phi. Chiến thắng sẽ thuộc về ai khi cao thủ đối mặt cao thủ? Chào bạn, tôi rất là ấn tượng với lại bộ trang phục của bạn. これは日本の伝統的な服のジンベエという夏の暑い時に着る服ですね。Bạn nghĩ gì khi mà lần này bạn nhận lời tham gia vào chương trình siêu trí tuệ Việt Nam và thi đấu với một bạn mà bạn chưa biết về năng lực của bạn ấy? そうですね、対戦相手がすごく若くて、エネルギッシュな選手なので足元すくわれないようにしっかり頑張っていきたいと思います。Dạ, cảm ơn bạn. Tôi đang phân vân cái chữ giàu năng lượng từ nãy giờ. Tôi thấy tôi hỏi thằng bé nó không trả lời được câu nào có 2 chữ. Cũng như bạn thấy là bạn mặc đồ thì mùa hè, trong khi trường quay rất nóng mặc đồ mùa đông, bạn thấy không? Where's the energy come from? あんまり多くは語らないんですけど、内に秘めたなんていうんですか、ミステリアスな感じ見ればわかります。Không mà đúng thưa quý vị, những cái người mà không nói mình mới sợ là tại mình không biết họ nghĩ cái gì. Với lại ở trong giới thì họ hiểu nhau hơn anh em mình. Dạ vâng, dạ Họ vâng. cùng giới họ biết. Em nghĩ vậy ạ. Thưa bạn, bạn có thể giới thiệu cho quý vị khán giả Việt Nam biết rõ về cái công việc của bạn hiện tại cũng như là những thành tích mà bạn đã đạt được trong cái bộ môn của mình hay không? そうですね、日本チャンピオンになったことだとか、あとは記憶力のグランドマスターになったことだとか、あとは普段は目隠しでルービックキューブをやったりもしているので、いろんなところに記憶力を応用してで結構高いレベルまで来ているので、今回も単純に記憶力だけではないんですけど、その力をですね、皆さんにお見せできればいいかななんて思ってますね。Arigato gozaimasu. Chúng tôi cũng muốn hỏi giám khảo Vương Phong là hình như bạn đã ghé thăm chương trình siêu trí tuệ Trung Quốc rồi phải không ạ? Và không biết anh có cái ấn tượng gì với bạn trong cái lần trước khi bạn tham gia chương trình hay không? 对，这一位日本选手同样也参加过中国的最强大脑，但其实今天他们挑战的项目应该是说是最强大脑舞台观察类项目最难的一个。也是今天所有的项目当中，我唯一担心2位选手都有可能做不出来的一个项目。一会儿我会解释一下为什么这个项目这么的难。那么另外一点，我觉得今天2位选手的穿着确实有点像是水与火的一个交锋，一个穿得很清凉，一个穿得很温暖，所以我们看一下水火到底谁会胜出。
Vâng, và thưa quý vị, như những gì anh Phong chia sẻ thì chắc quý vị cũng hình dung ra được cái bộ môn này. Không biết nó là cái gì nhưng mà mình cảm giác na ná đó là cái gì đó rất là ghê, rất là dễ sợ. Thưa quý vị, vâng, chắc là tôi phải mời quý vị xem clip. Thử thách truy tìm điểm ảnh. Có 30 bức ảnh phong cảnh trắng đen của Việt Nam, Nhật Bản khổ A3 được trưng bày trên sân khấu. Trước đó, hai tuyển thủ đã có thời gian quan sát các bức ảnh này. Ban giám khảo tùy chọn 3 bức ảnh, sau đó lần lượt tiến hành chỉ định một điểm ảnh bất kỳ bằng ô vuông mica có cạnh 1 cm theo khổ giấy A4. Hai tuyển thủ có 60 giây để quan sát điểm ảnh trên màn hình và có quyền giải đề khi sẵn sàng. Sau 60 giây, điểm ảnh sẽ biến mất. Hai tuyển thủ tiến hành xác định vị trí của điểm ảnh. Nếu xác định được vị trí, tuyển thủ nhanh chóng viết đáp án, sau đó bấm chuông giành quyền ưu tiên. Tuyển thủ xác nhận đáp án bằng cách dán ô vuông mica có cạnh 2 cm lên vị trí mà họ lựa chọn, đối chiếu vị trí hai ô vuông nằm trên đề và đáp án. Nếu trùng khớp, tuyển thủ giành được điểm, ngược lại, điểm sẽ thuộc về đối phương. Tổng thời gian để quan sát và giải đề là 15 phút. Có 3 lượt thi đấu, tuyển thủ nào giành được 2 điểm trước sẽ là người chiến thắng. Tiên cho rằng là thử thách của Tuấn Phi với lại Aoki là thử thách khó, nó cực kỳ bất khả thi đi. Tại vì thí dụ như là ok, chúng ta có thể nhìn 30 tấm hình nhưng với màu sắc nó sẽ khác hoàn toàn với trắng đen. Xin mời hai bạn về vị trí và mời các cô trợ lý khoa học cho tôi đạo cụ. Xin mời. Quý vị và các bạn thân mến, đây là 30 bức tranh về phong cảnh của Việt Nam và Nhật Bản. Các bạn đã được quan sát và ghi nhớ trước 30 bức tranh này, nên trong lượt thi là các bạn sẽ không được quan sát lại. Chúng tôi ra đề, chúng tôi để một cái ô vuông 1 cm vuông này lên một cái chi tiết nào đó bất kỳ. Các bạn phải quan sát chi tiết trong cái ô vuông nhỏ này. Sau đó, nhiệm vụ là phải nhận biết được cái ô vuông nhỏ đó là nằm trong cái bức số mấy trong 30 bức tranh này. Chạy ngay về vị trí của mình, điền cái con số bức tranh vào, bấm chuông và người còn lại sẽ bị vô hiệu hóa. Sau đó trợ lý khoa học sẽ đưa một cái bức tranh tương tự đó cho bạn. Ví dụ, chúng tôi có một bức tranh tương tự này và chúng tôi cho một cái ô nó 2 cm vuông coi như là sai số. Mình dán lại vô cái chi tiết đó. Mình rút cái miếng mica này ra, mình ráp vào đây. Có 3 trường hợp. Một là ô vuông nhỏ nằm hoàn toàn trong ô vuông lớn, cái đó là thắng đúng rồi. Trường hợp thứ hai, cái ô vuông nhỏ chạm cạnh của ô vuông lớn thì chúng ta vẫn tính là chính xác. Trường hợp thứ ba, chúng ta bị lệch khung. Nếu như cái cạnh của ô vuông nhỏ mà lệch ra ngoài cái cạnh của ô vuông lớn thì coi như là không nằm trong vùng an toàn, không được tính kết quả đó và điểm số sẽ thuộc về người còn lại. Tôi xin hỏi giám khảo Vương Phong là anh nghĩ là họ sẽ gặp những cái khó khăn gì khi mà đối diện với lại cái thử thách này thưa anh? 这个项目的难度的话，首先第一点就是所截取的面积非常小，比如说在这一幅图里面长得非常相似的这3个区域，就已经很难识别了，这会比他之前去找白纸要更加的困难，因为白纸的话它还是一张 A4 纸，有这么大的面积，而这一次选手所看到的面积只有这么一点点，所以可识别的特征点非常的少。所以就光这一张图中，类似于我能够找出很相似的这种区域的话，可能都有不下10处，而总共有30张图片，所以大家可以想一下，相似的这种干扰实在太多了，对于选手来说就像大海捞针一样。所以类似的，比如说这一张图片同样是屋顶，同样有雪，所以也同样非常的难识别。所以这个项目这是第一点难度。好的，那么第二个难度的话，就是即便选手锁定了是哪一张大图，他要找具体是哪一个区域，非常的困难。因为这一次选手在挑战的过程当中，他们不允许拿这个方框去比对，他们只能在脑海里面去想这个面积究竟有多大。而我们的人脑对于这种精确距离的这种判断其实是很困难的。举个例子，比如说我手中的这一支笔，如果让大家来判断这是12厘米、13厘米、14厘米、15厘米、16厘米，有谁能够给我准确的答案吗？对，所以我们人脑只能判断的大概的长与短，而说不出具体的数字。Xin cảm ơn sự phân tích của anh Vương Phong. Xin mời giám khảo Trần Thành Nam ạ. Tôi muốn bổ sung thêm một cái điểm khó nữa là 30 cái bức tranh này nó là khổ A3, trong khi
cái khổ cái đáp án trả lời của mình là khổ A4. Như vậy thì là não của các bạn ấy ngoài xử lý thông tin ra còn phải có thể thu phóng được cái hình ảnh đấy nó phù hợp với cả cái kích cỡ đấy nữa. Vâng, thưa quý vị, đúng như anh nói, mò kim đáy biển. Tôi cũng đang thật sự hồi hộp để xem các đối thủ của chúng ta sẽ thi đấu như thế nào. Và chắc chắn quý vị và các bạn cũng không thể tưởng tượng được là họ sẽ thi đấu như thế nào. Vậy khó nghĩ quá, chi bằng ăn bữa cơm tối, uống ngụm trà. Chúng tôi sẽ quay trở lại sau vài phút giải lao. Quý vị và các bạn đang trở lại với siêu trí tuệ Việt Nam. Xin được cảm ơn đơn vị tài trợ chính của chương trình, nhãn hàng nước tăng lực Combat Cherry. Nước tăng lực Combat hương vị cherry mới, luôn bên cạnh thành công của bạn. Cũng xin được cảm ơn đơn vị đồng tài trợ, Trung tâm Anh ngữ Abbas Leaders, tiếng Anh dành cho thế hệ dẫn dắt tương lai. Thưa quý vị, chúng ta sắp chứng kiến một trận đối đầu nghẹt thở giữa hai đối thủ Tuấn Phi và Takeru Aoki. Chúng ta sẽ thi đấu thành 3 trận. Trận đầu tiên đề do giám khảo khoa học Trần Thành Nam chọn. Đề thứ hai sẽ do giám khảo Vương Phong đến từ Trung Quốc chọn. Và đề thứ ba sẽ do giám khảo Tóc Tiên và Lại Văn Song chọn. Chúng tôi mời các vị giám khảo lên cho đề. Xin mời. Rất là dễ lộn với nhau. Hai thứ này dễ. Số 1. Đề đầu tiên khi mà tôi đưa ra thì tôi cũng muốn là tạo nên một cái sự lẫn lộn, nhầm lẫn. Tại vì đấy là cái bức tranh ở trong cái quang cảnh mùa đông có rất là nhiều các cái mái nhà đầy là tuyết trắng. Cái đó như là dã man. This one. It's very difficult and it's very complicated. Mình chọn cái gì mà nó đừng có đặc trưng quá anh nhỉ? Đúng rồi. Hai anh em bàn nhau là cố gắng là chọn khoảng 20%, 25% có cơ sở để các bạn ấy có thể dựa vào đấy mà tìm. Anh vẫn loay hoay cái màu này, màu nào đâu đây? Cái này dã man lắm nha. Cái màu này, đúng không? Anh Vương Phong và anh Nam đã chọn yếu tố thiên nhiên nhiều hơn. Thì vậy mà team với anh Sam quyết định là sẽ chọn một bức hình mang tính chất gọi là thành thị hơn. Hiện nay 3 bức tranh đã được các vị giám khảo lựa chọn. Và chúng tôi sẽ cần các vị giám khảo lên làm thêm một động tác nữa. Đó là đưa cái ô vuông màu đỏ 1cm này vào bất kỳ cái tọa độ nào mà các anh chị muốn lựa chọn cho hai đối thủ của chúng tôi thi đấu. Và đầu tiên xin mời anh Trần Thành Nam. Đề 2, xin mời giám khảo Vương Phong. Đây là tôi sẽ太残忍了. Tôi sẽ Hoàng Văn老sư. Và đề thứ 3, mời giám khảo Tóc Tiên và Lại Văn Song. Góc Tiên và anh Sâm chọn á, thì mình nghĩ rằng công bằng cho cả hai bên, vẫn bảo đảm độ khó nhưng vẫn có chi tiết để gợi cho các bạn ấy một cái hình ảnh nào đó trong đầu. Nếu ngày hôm nay họ vượt qua được thử thách này thì rõ ràng siêu trí tuệ chứng minh cho chúng ta thấy không những họ làm được những điều mà người khác không làm được, mà họ thực sự là làm được những điều mà người ta không tưởng tượng được. Bây giờ chúng tôi sẽ để cho hai tuyển thủ được mở mắt ra để cho thư giãn mắt. Em xin phép. Phi có ý kiến gì vậy em? Em xin phép có thể chôm mù lại được không ạ? Mắt của em bị mất khả năng tập trung, em phải chôm lại hay mình tập trung như bây giờ? Có nghĩa là em phải gom lại. Ok. Are you ready? Yes, okay. 3, 2, 1, go! Điểm ảnh với kích thước 1cm liệu có làm khó được hai tuyển thủ trong thử thách lần này? Tuấn Phi và Aoki, ai sẽ là người tìm ra được bức ảnh đầu tiên? Đúng là một cái cm vuông, khi lấy được từ bức hình đó ra ngoài, tìm ra được cái cm vuông đó thì lại là một vấn đề khác hoàn toàn. Và đôi khi cái việc tìm ra 1 cm vuông đó lại mang tính quyết định của phần thi.
Tôi nghĩ là Tuấn Phi lúc đấy sẽ có khoảng 40% chiến thắng. Chiến thuật của em khi thi là sử dụng chân thực ảnh và sau đó kết hợp với trí nhớ. Nhưng sau đó em cảm thấy rất hồi hộp, vì vậy em đã không thể sử dụng được chân thực ảnh. Cuối cùng em đành phải sử dụng trí nhớ để thi về ảnh này. I think number one, that is very difficult. I found the correct answer, but I have no confidence. I cannot decide push the button or not. Chơi phải như cái ông Nhật ấy. Đấy, ở dưới ông nằm, không quan tâm hình ảnh của mình có đẹp hay không, không quan tâm là mọi người nhìn mình như thế nào. Because I check the screen like this, but if I check like this, I cannot check, so I have to same the side and the picture, so I have to do that. Trong vòng đầu tiên các bạn ấy mất rất là nhiều thời gian để có thể là ghi nhớ tất cả các cái bức tranh. Time's up. Khó quá. 15 phút đã trôi qua trong vô vọng. Như lời anh Vương Phong đã dự đoán ngay từ lúc đầu là có thể cả hai đối thủ cũng không thể hoàn thành được phần thi của mình. Rõ ràng là với đề thi đầu tiên do anh Trần Thành Nam ra đề thì hai đối thủ không tìm ra đáp án. Trận 1 hòa nhau. I saw you going round and around with the first picture. So what do you think? そうですね、多分一番左上なんじゃないかなと思ったんですけど、外したらちょっと相手にポイントいっちゃうので、あんまりリスクを冒さずに1回目はとりあえず押そうかなっても思ったんですけど、ちょっとやめました。これでもし外しちゃったら次2回取らなきゃいけなくなっちゃうので、ちょっと1回目ドローでもいいかなと思って、最後の方相手の様子を見て、もし行くなら押そうかななんて思ってたんですけど、はい。Phi, em có một cái đáp án nào mà em đang phân vân hay không? Lúc em nhìn vào hình thì em suy luận đó là một mảnh tường trong các bức hình thành phố. Thì em có quan sát lại, nhưng mà rất khó để có thể nhìn ra được. Em không biết là suy luận của em có bị sai không nữa. Nhưng mà em có nghi một cái bức nào không? Nó không quá khó, không vào những cái điểm chết như là bầu trời hay là một mảng tường trắng hay là một cái bóng nước, nhưng mà cũng đã đủ độ khó để gây khó dễ cho các cái tuyển thủ của chúng ta. Và bây giờ chúng ta sẽ đưa ra đáp án cho vòng đầu tiên của chương trình, thưa quý vị. Và hai bạn cùng nhìn nhé. Thưa quý vị, đó là bước số 1. Wow. 1番。はい、そうでしたね。やっぱあっちのサイズは拡大されているので、やっぱり幅がちょっと違って自信がなかったです。Đó cũng là một trong những cái độ khó của chương trình dành cho hai bạn. Nhưng mà tôi nói cho bạn nghe một cái điều cho bạn an tâm nha. Là với tôi là bạn là quái vật rồi đấy. はい、ありがとうございます。王峰老师，你有什么意见吗？对，我想能不能给日本选手一次机会，你来猜一下这个答案在哪里，我们看一下是否是正确的。わかりました。Mời trợ lý khoa học cho bạn tấm ảnh số 1。没关系，就随便猜一猜。この辺りですかね。わかんないですけど。でも自信がないです、正直言って。Thưa quý vị, và bạn đã dán không chính xác. Mời bạn qua đây cùng xem. Và cả Phi nữa. こっちか、そっか。どっちかで迷いました。でも勝負しなくてよかったです。外してたので。I have a confidence to memorize. I see just one time the picture, I can memorize. But it is very hard to find the correct answer because my skill is memory skill, not finding skill.
Phi có nhận ra không em? Bây giờ thì thấy rồi. Dạ. Tới bây giờ dĩ nhiên anh cũng nhận ra mà. Cảm ơn em. Và thưa quý vị, bây giờ sẽ là round 2, vòng 2. Ready? 3, 2, 1, go. Vì áp lực chiến thắng nên cả hai đều không thể đưa ra đáp án trong vòng thi đầu tiên. Liệu rằng khi bước vào vòng 2, ai trong hai tuyển thủ sẽ bứt phá và giành lấy cơ hội chiến thắng? Cùng hồi hộp chờ đợi sau ít phút. Tuấn Phi đã có những bước đi rất là nhanh ngay những giây đầu tiên, thưa quý vị, hầu như là có 19-20 giây. Trong thử thách lần 2, ngay khi vừa nhìn thấy D, em đã nghĩ ngay đến bức tranh số 18 và em phóng thật nhanh đến đó. Is the red picture? Red picture. See, I told you like the second round must be easier because they already picture everything in their mind. Hơn 20 giây thôi là Tuấn Phi đi ra ngay lập tức số 18 liền. Mình đang nghĩ, ôi, đáp án đúng rồi. Oh, it's your choice, right? Oh, yeah. Vòng thứ 2 thì các bạn đã có ấn tượng sơ sơ rồi, cho nên là các bạn ấy có thể đi tìm nhanh hơn. Các cái tuyển thủ của chúng ta mặc dầu có ấn tượng nhưng mà họ cũng rất là băn khoăn và phải kiểm tra đi kiểm tra lại rất là nhiều những cái bức tranh có những cái khoảng màu sắc na ná nhau. It's easily to look at the one you chose. I can like realize immediately it's part of the trees, but I just don't know. So you can like delete all the options like number 9 or something. 122, there's no trees in that. Okay, yes. Yeah, right. Cái này mà hòa thì cũng hay này. Không, cũng hay, cũng là một cái ý để nói. Phi ơi. Trong trường hợp khi xác định được bức tranh nhưng em chưa thể tìm được vị trí chính xác thì em sẽ không thể bấm chuông, vì như vậy sẽ tạo ra cơ hội cho đối phương có điểm. My answer is 18, and he saw the 18 picture. So, did he know the answer? So I back from the picture and I saw his behavior and how to do his moving. And if he moves, I have to push the button, but he didn't like that. So yeah, I have to careful about his moving. Tôi không thấy gì hết trơn. Khó bỏ sừ đi được ấy. Chả hiểu sao bạn ấy lại đi chỗ khác. Bạn ấy cảm thấy chưa tự tin. Lúc đó em có thể xác định được, nhưng mà khi đến nơi thì em không thể quan sát được phần trên nên em không dám chắc là nó nữa. The Japanese have the long answer. Japanese have the long answer. どうしようかな。多分。I have 3 answers. One of the 3 answers is correct, but I have no confidence, so I cannot do that. Cái khoảng mà anh ấy chọn là ở giữa cái lùm cây, cho nên là cái màu sắc của nó để định vị được cũng không phải là dễ dàng. Chính cái điều này làm cho các cái tuyển thủ của chúng ta nghi ngờ và phải kiểm tra đi kiểm tra lại giữa bức tranh 18 với các bức tranh mà họ nghi ngờ khác. Năm, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Thưa quý vị, vòng 2 vẫn là hòa nhau.
Once again, I see you pass around the 18 number, right? I think 18 or 25. Còn em? Thì 18 và 14. 18 và 14. You both have 18. Yeah. Which one do you prefer? 多分18かなって思うんですよね。18 です。The opponent gets a point if I make a mistake. So it is very hard situation. So I need accuracy. Còn em thích bức nào hơn? Em chọn 14. Phi chọn 14, bạn chọn 18 nếu mà được chọn, đúng không ạ? Mời trợ lý khoa học cho chúng tôi cái đề. Bức đúng là 18. 18, yeah. And 18 the left side, right? You're right. Yeah. Why you didn't choose that? I have no comments because 25 or 18, so 50-50. So. But where in 25? Where? Where's this gonna I be? think this place, yeah. And this looks like bird's eye, same. So very similar. So it is very hard to đúng rồi. yes recognize that. 确实前2道题真的是出的很难，所以选手做不出来的话，我觉得非常的正常。因为我在想，即便换成中国的最强大脑来做，他们也未必能够完成。我觉得前面2题他们做不出来，不是他们的问题，是出的题目的问题。没错。对，所以的话，我替他们申請在第3輪的時候，我們把題目變得簡單一些，因為剛才的題目真的是超出了大腦能力的範圍。Em với anh Sâm thì thực ra lúc mà bọn em chọn nó theo cái logic mà cả hai anh em đồng ý với nhau về cái sự logic, tức là vừa có cái độ khó nhưng nó cũng có một chút xíu gợi ý trong đó chứ không phải là khó hoàn toàn. Ok. Em nghĩ là cả em và anh Sâm đều đồng ý là tụi em muốn các bạn thử thách thêm một lần nữa với cái đề mà bọn em chọn. Nếu như các bạn ấy làm được thì quá tuyệt vời, không có gì phải nói cả. Nhưng nếu như bạn ấy không làm được thì đây cũng phải là một cái cột mốc trong cái sự nghiệp của Aoki, khiến anh ấy nghĩ rằng là anh ấy phải rèn luyện hơn, và cũng là một cái bài học cho chính Tuấn Phi để bạn ấy phải biết rèn luyện cái điểm nào đó thiếu của mình. Không thể nào chúng ta có thắng mãi được, phải có lúc chúng ta thua, phải có lúc chúng ta thất bại. Vì vậy mà Tiên với anh Sâm quyết định là giữ lại cái đề thi đó. Tôi với lại Tóc Tiên là cái chất nhân văn trong người nó rất là cao. Cái thứ hai nữa, tôi nghĩ là nếu thay đề mà các bạn ấy mà chiến thắng thì nó lại giảm đi cái giá trị của chiến thắng. Cho nên tôi nghĩ là lần này các bạn ấy chắc chắn sẽ tìm ra cái đề mà chúng tôi chọn có cơ sở để các bạn nhận biết. Tôi có một niềm tin là chắc chắn các bạn tìm được. Dạ vâng, thưa quý vị, rất cảm ơn anh Lê Văn Sâm và Tóc Tiên đã có những ý kiến như thế này, và hy vọng là round 3 thì hai người sẽ hoàn thành. Fighting! Last time, last round. Here we go, ready? Yes! 3, 2, 1, bắt đầu. Sau khi quan sát xong đề 3, em đã xác định được vị trí của bức tranh và em biết nhiệm vụ lúc này của em chỉ là tìm chính xác vị trí trên bức tranh đó. Khi thấy anh Aoki cùng quan sát bức tranh, em cảm thấy hơi lo lắng vì sợ rằng anh ấy sẽ tìm ra vị trí chính xác trước mình. Em phải quay lại lần 2 là vì em quên nhìn số tranh và em phải quay lại để xác định. Ghi đáp án. Kịch tính cũng như là cái căng thẳng của trận đấu này nó có thật khi mà Aoki phạm phải một cái sai lầm khó thể nào mà gọi là du di được, bởi vì nó là thuộc nằm trong luật rồi. I'm sorry, you have to write first and then you press. I have to. Yeah, you have to write first. Yeah. Thế thì bên này phạm luật. Về mặt thời gian thì bên này thắng, còn bạn có thể cứ ghi cái đáp án của bạn nhá. Ok. Sau đó mình so, tại vì là ngoài nhanh hơn thì còn xem chính xác nữa. Okay. Round 3, I found correct answer more quickly than him. I confused because he found I understood, so I had to push the button to write that. 我觉得问一下日本选手，就是正确的规则，他事先知不知道？如果他知道的话，那么他就已经算是违规了。那么我们当然是优先越南选手来看他的答案。 Quý vị và các bạn thân mến, như vậy là với tất cả sự thống nhất của 4 vị giám khảo thì bây giờ chúng tôi xin được sổ kết quả
dĩ nhiên là của Phi. Nhưng mà để cho hồi hộp hơn cho chương trình thì chúng tôi sẽ mở cả hai kết quả cùng một lúc. Nhưng mà chúng ta chỉ tính kết quả của Phi mà thôi. Mời bạn cho tôi đáp án của chương trình. 1, 2, 3. Yeah. Đáp án này đúng với kết quả của chương trình. Nhưng mà Trấn Thành chưa đưa ra bức tranh này vội. Tại vì Phi vẫn còn một phần nữa phải thi. Đó là phần xác định tọa độ của cái ô vuông 1 cm vuông đó. Và để xem bạn làm khớp hay không. Nếu như khớp mới được gọi là chiến thắng. Xin mời. Thưa quý vị, rõ ràng mình nói là bước số 3 thôi, chứ bây giờ xác định nó cũng rất là khó cả khăn. một vấn đề nữa đó. Không xong á. Phi đã có đáp án. Thưa quý vị, Aoki cũng đã có kết quả. Và chúng ta sẽ cùng xem kết quả của Aoki trước nhé. Hoàn toàn chính xác, thưa quý vị. No chance to win him because of my faults. Yeah, so I make a punishment about the rule. Yeah, so. Và đây là kết quả của Tuấn Phi, thưa quý vị. Hoàn toàn chính xác. Và xin chúc mừng người chiến thắng trong vòng thi này là Tuấn Phi của Việt Nam. Cái ô của Tuấn Phi nó nằm lọt thỏm vào trong cái ô 2 cm vuông đó luôn. Điều đó chứng tỏ rằng bạn ấy cực kỳ chắc chắn về kết quả của mình. Trong khi đó thì Aoki mất hình như phải gấp 3 gấp 4 gì đó thời gian để mà tìm ra được. Người mạnh nhất không phải bao giờ chiến thắng. Khi anh đã chiến thắng rồi, anh mới là người mạnh. 然后最后一题能够这么快的速度，他们都能够答对。说实话，我还挺意外的，这说明越南的选手在观察力方面还是很有潜力的。 Vâng, thưa quý vị, rõ ràng là ngay cái phần chọn ra ảnh thì hai bạn bằng tốc độ nhau. Nhưng cái phần mà lựa chọn ra cái ô nhỏ thì Tuấn Phi của chúng ta có vẻ nhỉnh hơn và chọn ra nhanh hơn thì phải. Và không biết bạn thi xong bạn có cảm thấy luyến tiếc điều gì không? いやでも先に焦ってボタンを押しちゃったっていうのは自分の中で多分全力でやってでまあなんだろうそれが生んだミスっていう相手もね気づいたって同じタイミングで気づいたのでまあ多分全然気づいてなかったら多分落ち着いて書いてから押すってことができたのかなって思うんですけどなのでもう出し切ったのでもう悔いはないですね本当にいい試合でありがとうございました Thưa quý vị, mà cũng phải dành tràng pháo tay thật nồng nhiệt bởi vì anh ta rất là giỏi. Trong hai cái vòng đầu thì anh ta cũng hoàn toàn xác định đúng được cái bức tranh của mình, rõ ràng là như vậy. Đúng thưa quý vị, trong cuộc sống đôi khi nó chỉ có trễ 1 giây thôi là kết quả nó đã khác. Ngày xưa cái bà phù thủy chỉ trễ 1 giây thôi, bầy chú lùn cũng trễ 1 giây thôi là bà Tuyết nó ăn táo rồi. 2 năm trước, em từng có ước nguyện sẽ được đại diện Việt Nam thi đấu với siêu trí tuệ thế giới. Và hôm nay em đã hoàn thành được ước nguyện đó. Em cảm thấy rất vui và tự hào. Vâng, và thưa quý vị, rõ ràng là cái phần thi vừa rồi của bạn thật sự là ngoạn mục. Và một tràng pháo tay nồng nhiệt cho Tuấn Phi của Việt Nam. Tiên cảm thấy rất là tiếc, nhưng mà mình cũng thực sự là nể phục cái khả năng tuyệt vời của Aoki. 其实，在他们比赛之前，我挺担心的。我担心他们3题1题都做不出来，所以在他们比的过程当中，我和其他的评审说：“我说今天3题他们只要做对1题，他们就能够取得最后的胜利。”很高兴看到他们真的做到了，所以他们已经非常厉害了。祝贺你们！谢谢。Tôi rất là muốn sự chia sẻ đến từ các vị giám khảo của Việt Nam. Xin mời anh Sam ạ.
Khác với những cái lần đầu của những cái chương trình khác hoặc là những cái sự kiện khác thì tôi thấy rằng năm nay siêu trí tuệ Việt Nam lần đầu tiên được tổ chức ở Việt Nam nó đã thành công. Ngoài sự mong đợi tôi nghĩ như thế của ban tổ chức, nó quả thực là một cái hiện tượng trên sóng truyền hình. Nó không chỉ là những cái sự trình diễn những cái khả năng kỳ diệu của những cái con người bình thường, mà là nó còn tạo ra một cái sự cạnh tranh, có thể nói là như vậy. Tôi cảm ơn ban tổ chức bởi vì đã dấy lên một cái phong trào cho tất cả xã hội biết được khả năng của những con người Việt Nam ở đâu. Cũng nhân đây xin gửi gắm tới tất cả những ai có trách nhiệm với cái đất nước này. Chúng ta có rất nhiều những người tài, có rất nhiều những người gọi là siêu trí tuệ. Vấn đề là cơ hội cho họ như thế nào, vấn đề là đầu tư cho họ như thế nào để họ có thể phát triển và bằng những cái khả năng đặc biệt đó, họ có thể đem lại rất nhiều điều lợi ích cho cái đất nước này. Chủ quan tôi, siêu trí tuệ Việt Nam là một chương trình đóng góp một cách thiết thực nhất cho xã hội thấy. Và đấy tôi cho rằng ý nghĩa lớn nhất của siêu trí tuệ Việt Nam mùa thứ nhất này, ngoài chuyện nó là một chương trình rất hot trên sóng truyền hình. Cảm ơn tất cả. Xin cảm ơn những chia sẻ chân thành của giám khảo Lại Đăng Sâm. Cảm ơn anh đã nói ra được những điều mà chúng em. Thank you anh. Cái cảm xúc bây giờ của em có lẽ là rất là xúc động. Siêu trí tuệ Việt Nam đã truyền một cái nguồn cảm hứng cực kỳ lớn lao và cực kỳ tích cực đến không chỉ các bạn trẻ mà còn đến tất cả các vị phụ huynh. Và chúng ta đang có một cái nhìn mới mẻ hơn về cái chuyện giáo dục cho thế hệ tương lai. Các bạn có quyền tự hào khi các bạn là những người tiên phong phất cờ trong lĩnh vực siêu trí tuệ Việt Nam. Và Tiên mong chúng ta đã có những người phất cờ rồi thì chúng ta sẽ có những người follower, tức là những người đi theo. Thank you. Cảm ơn Tóc Tiên. Chiếc cúp vẫn là của các bạn. Xin mời. Tôi đây thật phi thường, tôi bây giờ đây kiên cường. Khi tôi là chính mình, người sẽ ngỡ ngàng. Tôi đây thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng. Khi ánh sáng chiếu vào, rạng ngời như ánh sáng. Khi tôi là chính mình, người sẽ ngỡ ngàng. Tôi thật phi thường, tôi như một đóa hương rừng. Khi ánh sáng chiếu vào, rạng ngời như ánh sáng. Thank you for watching the Super Brain. This TV program is very interesting and very fantastic, and the all competitor has a passion. Nước tăng lực Combat, hương vị cherry mới. Luôn bên cạnh thành công của bạn. Mười, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sống 20. Bùng nổ bảng xếp hạng. Đẳng cấp thần tượng tạo sóng. Bứt phá mọi giới hạn. Không thể bỏ lỡ. Sống 20, 20 giờ đêm giao thừa trên kênh V-Channel, HTV2, V Giải trí, V Drama và ứng dụng V-On. Đâu có đôi cánh để được bay lên trời xanh, giữa ngực quả tim nóng và bên trong đầu thật lạnh như là tuyết. Khi tôi biết điều cần thiết cho ngọn núi là phải to, là phải cao, phải làm sao thật đặc biệt. Đâu có super power nên dốc sức được bao giờ. Tiếp tục kiên cường không ngừng lướt trên con đường, dùng cái trí óc và các đôi tay chưa từng từ bỏ. Dù chỉ một ngày nhưng sẽ cố gắng gần như mãi mãi, và một ngày sẽ biết tôi là ai. Như vậy là đã kết thúc siêu trí tuệ Việt Nam mùa 1. Bản thân Tiên thật sự rất là xúc động vì trải qua một cái quá trình rất là dài thì chúng ta đã ghi được những dấu ấn cực kỳ đặc biệt, không chỉ trong lòng khán giả Việt Nam mà còn đối với trong lòng khán giả quốc tế. Chúc mừng siêu trí tuệ Việt Nam. Với siêu trí tuệ Việt Nam thì tôi nhận được rất nhiều. Tôi nhận được những bài học từ những cậu bé cho đến những người lớn, từ những siêu trí tuệ của Việt Nam cho đến những siêu trí tuệ của nước ngoài. Những cái việc gì mình làm lần đầu tiên ấy, nó cũng tạo rất nhiều cảm xúc. Nhân dịp này thì muốn nói lời cảm ơn tới ban tổ chức tín nhiệm và trao cho tôi trọng trách và được ngồi ở cái ghế của giám khảo. Khán giả đón nhận tôi xin cảm ơn. Còn với những người mà chưa thích
thì cũng xin thứ lỗi vì những cái điều mà khiến cho ai đó cảm thấy khó chịu.